Ok, xin chào tất cả các bác nhá. Hôm nay sư tử nhà em sẽ hướng dẫn cho những chị em nào mà chưa biết làm siro ho hoàn toàn tự nhiên, không sử dụng chất bảo quản gì cả, không mất đồng nào, cũng chẳng mất đồng nào, toàn là cây nha lá vườn tự có, mỗi đường phèn là mua thôi. Đây đây gồm có cái gì đây? Gừng này, gừng, lá gì nhá? lá húng chanh. Lá húng chanh nhá? Vâng. Giống lá bạc hà chứ? Thì không, cái này lá húng chanh. Húng chanh à? Với lại quất. Đấy, bây giờ sẽ làm một cái lọ, chắc là làm tầm bằng cái lọ này nhỉ. Còn nếu mà có nhà nào có trẻ ho và sốt thì kèm theo cả lá diếp cá. Còn con nhà em thì chỉ có ho thôi, không sốt thì em chỉ lá húng chanh thôi. Giờ em sẽ cắt đuôi cái cốt ra, lấy hột ra nhé. Không. Bây giờ sẽ tách hột ra này mọi người này, không là sẽ bị đắng. Cho mình nhé. Làm siro ho cho trẻ em tại nhà, an toàn. Người lớn cũng có thể sử dụng được nếu bị ho. Nếu mà bé nào mà bị sốt thì có thể cho thêm cả lá gì nhỉ? Lá diếp tanh á. Lá diếp tanh. Còn bị ho không thì không cần. Vì Mà lá có diếp bỏ cá nó trị sốt mà, thanh cơ thể cho trẻ em. Còn mình chỉ ho bình thường, mình chỉ húng chanh cũng được. Đây, chỗ đồ trong giỏ này sẽ làm gần một đầy cái lọ mà đang ngâm này. Hôm nọ cũng làm một lần rồi, hết rồi, bây giờ là đang ngâm rửa. Làm thì thời gian mất khoảng bao nhiêu lâu nhỉ? Tí còn nấu lên nữa nhỉ? Tầm nửa tiếng. Đấy, sẽ tách toàn bộ hạt ra. Thôi đoạn tách này thì em sẽ cắt đi nhé, không các bác xem hơi lâu. Lọc hết hạt chanh, bây giờ sẽ cho tất cả đồ vào giã nhé. Lá húng chanh chứ. Vừa có quả chữ ưng thối. Nhà nào mà không có cái chày này thì mình lấy máy sinh tố cũng được. Nhưng là không có chày thì dùng máy sinh tố xay á? Thế sao không xay máy sinh tố đi cho nhanh? Không, bởi vì nếu mà mình kết quả tốt thì cái này không cần nước đâu. Nếu mà máy sinh tố cho thêm nước Nó sẽ không được đặc sệt đúng không? Nếu mà sử dụng máy sinh tố thì đến lúc mình nấu lên ấy, thì cái nước siro nó sẽ không được đặc, nó sẽ bị loãng bởi vì có nhiều nước. Mình giã này sẽ đun lâu đấy, như là đun nó bốc hơi hết nước. Còn giã thế này thì nó sẽ nhanh hơn và nguyên chất hơn. khi mà mình đun lên thôi nhé, chứ không phải là mình giã là nhanh hơn máy đâu. Ra đến lúc nào mới được? Nát thì thôi. Bán hết một mặt rồi. Nhẹ nhẹ. Bây giờ cho thêm gừng vào nhé. Dạ chung rồi. Còn quất thì tí mình nấu chung luôn, không phải giã đâu. Bé quá mọi người không nghe thấy. Nói bé quá mọi người không nghe thấy đâu. Nói to thì không.
sao không dùng đường ấy? Không. Cái này nó trắng hơn đường kia khác. Bắt buộc phải dùng đường phèn này. Mọi người lưu ý nhá, bắt buộc phải dùng đường phèn. Có muỗi chanh là không cần giã thôi. Đường này nó sẽ tạo mượt nhiều hơn. Đường. Không bỏ mắm muối gì không? Không. Bỏ đấy làm gì? Không phải bỏ mắm muối. Có đường mà không bỏ gì đâu. Bây giờ mình sẽ múc ra cái nồi cho nó tan một tí, tan đường phèn một tí bởi vì nó hơi cứng ấy. Mình chỉ ráo qua cho nó tan nhanh thôi. Bây giờ đi nấu cái gì? Giữ cái nồi tắt đi. Bây giờ mình sẽ cho vào đây. Cho đường phèn tan một tí nhé. Cho tầm nửa tiếng các bạn. Nhá, cứ ủ vào này á. Cho tan đường. Vì có nước mà tan. Tan muối đường thôi. Bây giờ sẽ ủ nha, cho đường phèn nó tan hết đi, xong rồi bắt đầu mới nấu. Sau khi ủ rồi bây giờ sẽ ấy, nấu, cho vào bếp. Hình như là nó cũng chưa tan được mấy. Để nó hơi cứng. Mình tan. Trong này hơi thiếu ánh sáng không lấy thông cả. Bây giờ mình cho quất vào đây. Bây giờ cho quất vào luôn đây. Bếp nhỏ tí nhá. Cho lửa nhỏ gì. Sẽ đảo đều lên đến lúc nào nó hòa quyện, nó tan thành nước thôi à. Đây vừa bật đèn lên rồi. Quất là phải cho nó nát thì cho ra nước. À, phải cho nó ra nước đi. Để nó mới thành được. Bây giờ mình chỉ cần đào một tí thôi. Xong mình nắp vào, lúc nào nó sôi kiểm tra lại và bật lửa nhỏ hơn nữa. Để cho lửa nhỏ nhỏ đúng không? Đấy, lúc nào nó sôi. Cái này nó phải rơi vào tầm 1 tiếng đấy nhỉ? Không, chủ yếu. Thôi bây giờ sẽ đợi các bạn ạ. Cái này là sôi rồi. Chúng ta đợi đường tan, vẫn chưa tan được, cứng quá. Bóp mấy quất này cho nó bẹp hết. Quân nó có chua không? Chua nó càng tốt. Nhưng mà chua vừa thôi nha, không được chua quá đâu. Sợ con không uống được thôi chứ. Bây giờ là cứ đợi nó sôi à? Không, mình cứ đảo. Lúc nào nó sệt thành siro thì thôi. Nếu bây giờ đảo đến lúc nó xong rồi thôi. Đây các bác này, sau khi mà mình cho nó sôi, mình đảo đều tầm khoảng 10-15 phút là bắt đầu sẽ nó hơi sệt nhưng mà đây vẫn chưa được. Lúc nào cảm giác nó dính mình rút lên, nó chảy dính lên là sẽ được. Này vẫn chưa được đâu nhỉ? Được một tí nữa thôi. Đợi một tí nữa cho nó cô đặc lại. Bây giờ sẽ đợi một tí nó cho nó bốc hết hơi nước lên thì nó sẽ đặc hết. Đây, sau đây khi mà nó sệt rồi thì
sẽ được như thế này. Bây giờ mình sẽ lọc nhá. Lọc thì lấy nước và lấy vào quất. Cẩn thận là nó cháy quá. Các bác cũng nhớ nếm thử. Lợi chua và đắng quá trẻ em khó uống. Uống là không sao đâu, nhưng mà nó hơi khó uống. Lọc vào. Bây giờ sẽ bảo quản trong lọ thủy tinh nhá. lọc vào trong lọ thủy tinh. Đó. Dùng một cái vợt lọc bằng inox này. Tráng qua nước sôi hết, nó bốc hơi, nó khô. Nào, làm thế này. Muốn múc à? Rồi nó dỉ ra hết. Có được nhiều không nhỉ? Ấn đó. Để lúc nó nguội bát rồi nó sẽ đặc sệt hơn. Bây giờ nó đang nóng nó sẽ chảy. Còn bã này người lớn mình có thể dùng. Cái bã mà để lại bỏ quất vào cho nó ngậm. Những bạn trẻ mà lớn hơn thì có thể để cả vỏ quất vào cho nó ngậm. Còn những trẻ em nhỏ tầm 1 tuổi thì sử dụng nước thôi. Cái này thì dùng đến 6 tháng là ok. Tầm 6 tháng tuổi á? Bảo quản. Bảo quản trong 6 tháng á? Hàng sử dụng nước. Bây giờ cứ thế mà lọc thôi. Để được tầm 6 tháng. Còn nếu mà đặc quá thì mình pha thêm nước ấm cho con uống nhé. Rồi. Nhấc lên này tròn lên để thấy chưa? Đó. Đều bằng này. Sử dụng chắc tầm khoảng được tuần thôi. Tháng. Thế là mỗi lần sử dụng chỉ sử dụng 5 chai rồi đúng không nhỉ? Mỗi lần uống tầm khoảng 1 nắp chai nhé. Nắp chai thì nước mắm ấy, tầm đấy. Uống Pha thêm nước nóng cũng được. sáng Một tối ít thôi. hay là 3 bữa cũng được. Đỡ đặc. Nếu đặc quá pha thêm nước vào cho nó loãng bớt. Không trẻ nó khó uống. Cái này cất trong tủ. Cái bã cái bã cất trong tủ. Đấy, thế là xong rồi nhá. Nếu mọi người thấy hay thì nhớ cho mình đăng ký và chia sẻ ủng hộ cho kênh của em nhé. Em chào tất cả các bác, hẹn gặp lại tất cả các bác ở clip tiếp theo.